Báo cáo chỉ huy, chúng ta vừa nhận được tin một thiên thạch khổng lồ, 10 km, đang lao tới. Còn vài giờ thôi. 10 km. Chiếc Kunsteel giống loại để diệt khủng long. Quá muộn rồi. Không còn thời gian để đẩy lên. Mấy chục năm thì được, nhưng vài giờ thì... Phương án duy nhất, đánh nổ nó. Phá nát một khối đá 10 km. Anh chắc chứ? Bom hạt nhân. Chúng ta không còn lựa chọn. Thông báo, tên lửa đã tiếp cận va chạm. Nổ rồi nhưng nó không biến mất. Trời ạ, thay vì một tảng khổng lồ, giờ thành hàng trăm mảnh. Mỗi mảnh vẫn là một thảm họa. Nhìn bản đồ đi hàng trăm điểm đỏ. Từ Mỹ, châu Âu, châu Á không nơi nào an toàn. Chúng ta vừa biến một thảm họa tập trung thành thảm họa toàn cầu. Năng lượng của một thiên thạch 10 km tương đương hàng trăm triệu megaton. Phá nhỏ không làm nó yếu đi. Đúng. Tổng năng lượng vẫn giữ nguyên, chỉ rải đều ra nhiều điểm va chạm. Nhiều thiên thạch không phải tảng đá liền phối mà là đống sỏi kết dính lỏng lẻo. Nghĩa là nổ mạnh chỉ khiến nó bung ra thêm, không đẩy được gì cả. Một khối 10 km đánh trúng một nơi có thể hủy một châu lục. Và hàng chục đến hàng trăm triệu người có thể thiệt mạng ngay lập tức. Trong vài tháng đến vài năm tiếp theo, bụi che mặt trời sẽ phá hủy mùa màng, khiến tổng tử vong leo lên hàng trăm triệu cho đến vài tỷ. Nhưng hàng trăm mảnh nhỏ rơi rải rác cứu trợ gần như bất khả thi. Mỗi mảnh 1 km thôi cũng đủ chết hàng triệu người. Người ta nghĩ khí quyển sẽ đốt hết. Nhưng không nhiều mảnh còn xuyên qua và nổ ngay trên đầu chúng ta. Tumbuka 1908 chỉ 50-60 mét đã quét sạch rừng. Giờ thử tưởng tượng mảnh vài trăm mét. Tổng thương vong vẫn cực kỳ lớn, và nhiều cơ chế làm tệ thêm biến cố, cháy lan, sóng xung kích, sóng thần vẫn xảy ra. Để thực sự hóa hơi một thiên thạch 10 km cần năng lượng hơn cả toàn bộ kho vũ khí hạt nhân cộng lại. Vũ khí của chúng ta chỉ đủ làm nó vỡ, không đủ tiêu hủy. Và khi quá muộn, các mảnh vẫn giữ quỹ đạo lao xuống trái đất. Không có phép màu nào thay đổi được vật lý. Một thành phố biến thành cho bụi. Vùng quê khác ngập trong mưa lửa. Sóng thần nhấn chìm hàng ngàn km bờ biển. Hệ thống bay, vệ tinh, thông tin toàn cầu tê liệt. Đó là tận thế phân mảnh. Cách duy nhất là phát hiện sớm. Cho chúng ta 10-20 năm. Từ đó ta có thể đẩy lệnh bằng Inhathor hoặc kéo bằng Gravity Checkpoint. Không phải phúc cứu được có, mà là giám sát, chuẩn bị, phối hợp quốc tế. Phá vỡ phút cuối chỉ là tuyệt vọng, và thường khiến mọi thứ tồi tệ hơn. Nếu muốn phòng thủ hành tinh thật sự, chúng ta cần khoa học, công nghệ và hợp tác toàn cầu, ngay từ hôm nay.